Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn tự mình chăm sóc được những cây hoa phong lan. Nó luôn có rất nhiều hoa. Những nụ hoa phát triển nhanh. Cây luôn xanh tốt. Hồi sinh những cành hoa mới. Lá luôn xanh. Cây phát triển được rất khỏe mạnh. Những chùm hoa giữ trên cành được lâu hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách chăm sóc rất dễ. Với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan xanh tốt, những chùm hoa phát triển nhanh, rễ rất khỏe, hồi sinh được những chiếc lá tươi tắn và khỏe hơn. Những cành hoa rất dài, phát triển nhanh hơn. Với cách chăm sóc đơn giản này, nó sẽ giúp cho vườn hoa phong lan luôn có nhiều hoa nở rộ, hoa lâu tàn và đẹp rực rỡ quanh năm. Hãy sử dụng vỏ của 2 quả chuối nhỏ đã chín. Và đây là nguồn dưỡng chất rất tốt giúp cho những cây hoa lan được phát triển và có được nhiều hoa. Nếu những quả chuối to, các bạn chỉ cần dùng 1 quả là đủ. Sau đó các bạn chỉ cần cắt nhỏ ra. Sau đó hãy cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 600ml nước đun sôi. Hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và giúp cho hoa lan được phát triển. Và hãy dùng 1 thìa. Cho vào 400ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Để giúp cho một cây hoa lan luôn được xanh tốt, lá cứng cáp, lá mới phát triển nhanh, trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước. Và cách làm này để giúp cho độ ẩm được duy trì tốt, những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Và để trong 15 phút. Dù trồng trên những loại chậu khác nhau, cách làm này rất quan trọng. Nếu các bạn không sử dụng cách làm này thì những loại phân bón sẽ không có tác dụng, vì cây sẽ khó hấp thụ được những dưỡng chất cần thiết từ phân bón. Chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa lan có lá xanh phát triển được tốt hơn.
Và điều này cũng sẽ giúp cho những bông hoa giữ trên cành được lâu hơn. Và những cây hoa lan dù rất yếu ớt, nó vẫn hồi sinh được những chiếc lá tốt. Và điều này giúp cho hoa có nhiều hơn. Những nụ hoa cũng sẽ phát triển được rất nhanh. Dù các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau, nó vẫn giúp cho hoa luôn nở nhiều, luôn tươi đẹp và rất rực rỡ. Những cành hoa sẽ mọc và phát triển rất nhiều. Khi chúng ta cung cấp độ ẩm đầy đủ thì nó sẽ giúp cho hoa phát triển và rễ tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và cách làm này để giúp cho những cây yếu và chậm phát triển nó vẫn được tốt hơn. Đây là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển và không bao giờ có hoa. Vì khi chất trồng bẩn, nó sẽ cản trở rất lớn đến quá trình trao đổi chất và làm cho rễ của cây dễ bị nhiễm khuẩn. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh, nó phát triển được tốt và bền vững hơn theo thời gian. Vì những chiếc lá khi được cung cấp nước đầy đủ, nó sẽ thẳng và phát triển rất tốt. Và nó cũng sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta có đề kháng tốt hơn so với những cây hoa lan mà các bạn không cung cấp độ ẩm cần thiết. Và điều này cũng sẽ giúp cho các bạn chăm sóc hoa lan dễ dàng. Nó giúp loại bỏ các cặn muối trắng, làm sạch rễ và chất trồng rất tốt. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc bỏ cặn. Sau đó hãy cho nước quế vào chung. Và nó sẽ tạo ra nguồn dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy dùng nước này. Chúng ta hãy làm sạch những chiếc lá. Và đây là một trong những cách làm rất đơn giản. Nó giúp cho những chiếc lá luôn được sạch, cây trao đổi chất rất dễ dàng. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó giúp loại bỏ nấm, loại bỏ côn trùng
Và khi những chiếc lá được sạch, nó cũng sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất của cây được tốt hơn. Và đây là chất hữu cơ an toàn và bền vững cho những cây hoa phong lan phát triển. Khi các bạn để ở môi trường bên ngoài, cây rất dễ bị bám bẩn và điều này ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Nó loại bỏ bụi bẩn và các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Làm sạch lá rất tốt. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn xanh hơn, khỏe hơn, lá bóng hơn. Hoa lan sẽ được phát triển khỏe mạnh với cách làm rất dễ này. Và đây là cách để các bạn bảo vệ cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ được xanh và được tốt hơn rất nhiều. Khi những cây hoa lan yếu của chúng ta có những chiếc lá bị vàng hoặc đã bị nấm, thì khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những chiếc lá mới được hồi sinh rất khỏe. Và điều này cũng sẽ giúp cho cây tăng cường trao đổi chất được nhanh và dễ hơn. Và với những cây kém phát triển thì nó vẫn phát triển được hoa, luôn khỏe mạnh. Phương pháp hiệu quả và tuyệt vời cho bất kỳ một cây hoa lan được hồi sinh. Và phương pháp thứ hai, các bạn hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Và chúng ta nên thực hiện việc làm này vào buổi sáng. Nó giúp cho hoa lan luôn được xanh, luôn được tốt. Hãy nhớ phun dưới mặt lá để ngăn sự phát triển của các loại côn trùng trên hoa lan. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Đến chiều, những chiếc lá sẽ khô lại rất nhanh. Cây sẽ phát triển được tốt và không bị gì. Thêm vào 800 ml nước. Và phương pháp thứ ba, các bạn hãy tưới nước này vào gốc của cây. Hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần.
Và hãy để như thế này trong 25 phút. Có thể xen kẽ với những loại phân bón hữu cơ dạng lỏng khác để giúp cho hoa lan được phát triển nhanh. Đây là dưỡng chất hữu cơ an toàn và bền vững cho những cây hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Cây luôn tốt, khỏe mạnh và bền vững hơn theo thời gian. Sau đó các bạn lấy ra và chúng ta hãy để những cây hoa lan như thế này ở nơi có ánh sáng, tránh nắng chiếu trực tiếp. Nó sẽ giúp cho lá được xanh, cây được khỏe hơn. Với cách làm như thế này, nó cũng sẽ giúp cho hoa giữ trên cành được lâu hơn. Và những cành hoa lan sẽ giữ được hoa rất nhanh. Với những cây yếu và chậm phát triển, hoặc những cây hoa lan các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau, thì cách làm này sẽ giúp cho cây luôn được xanh tốt. Nó có được rất nhiều rễ khỏe. Rễ luôn phát triển tốt với cách làm đơn giản và rất dễ này. Điều này cũng sẽ giúp cho những bông hoa nó sẽ được hồi sinh. Một phương pháp hiệu quả và tuyệt vời cho các loài hoa lan phát triển nhanh. Những cây hoa lan rất yếu, nó vẫn hồi sinh được lá rất tốt và rất khỏe. Và điều này cũng sẽ thúc đẩy giúp cho những cành hoa mới được mọc lên. Những cành hoa luôn phát triển khỏe mạnh với cách làm đơn giản và rất dễ này. Nó giúp cho hoa lan của các bạn luôn có rất nhiều nụ hoa phát triển. Một giải pháp tuyệt vời. Khi sử dụng những loại phân bón hữu cơ, cây sẽ rất bền vững theo thời gian. Hiệu quả tuyệt vời của những loại phân bón như thế này là nó giúp cho hoa giữ trên cành được lâu. Các bạn sẽ có được vườn hoa phong lan phát triển rất tốt và rất khỏe. Luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những chậu hoa phong lan phát triển nhanh và có được nhiều hoa hơn. Rễ sẽ phát triển được rất tốt. Luôn có những phụ đề và những cách chăm sóc hoa lan khác nhau trên kênh. Các bạn hãy lựa chọn những cách làm phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.